cho nên đi theo. CareerBuilder một lần nữa mình cũng xin cảm ơn các anh chị đã nhận lời mời đến với chương trình chuyến outing 3 ngày 2 đêm này. Lâu lắm chúng ta mới có dịp mà ngồi lại với nhau nhiều đến mức độ như thế này, bởi vì bình thường thì cũng có thể gặp nhau cũng chỉ 1 tiếng rưỡi 2 tiếng thôi, nhưng mà rất là khó có dịp chúng ta ở bên nhau như thế này nhiều. Trong suốt cái quá trình sắp xếp tổ chức á, CareerBuilder đã cố gắng thật là chu đáo sắp xếp, lên kế hoạch chi tiết đến từng cái công đoạn để mà đón tiếp khách hàng, bởi vì Hưng thật sự là trân trọng cái cơ hội này.